Xin chào mọi người, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm bánh bò lá dứa nướng bằng chảo. Đây là một công thức mà Dung tốn khá là nhiều thời gian để thử đi thử lại, để chắc chắn rằng ai cũng có thể làm được. Và những cái bí quyết và công thức mà Dung chia sẻ hôm nay có thể Dung là người đầu tiên hoặc là chưa có ai khác đã chia sẻ. Nên nếu như mà mọi người thích và làm thành công công thức này thì nhớ credit back cho cái channel của Nguyễn Table. Và không chần chừ gì nữa thì mình sẽ bắt đầu thôi. Đầu tiên thì mình sẽ cho vào đây là 90g đường và 180ml nước cốt dừa. Đây là cái hiệu mà nước cốt dừa Dung xài hôm nay. Sau đó mình sẽ quậy thật đều cho nó được tan hết đường ha. Nhớ là quậy đều. Và mình sẽ dùng một cái rây và mình sẽ rây vào đây là 160g bột năng, 25g bột gạo và 1/4 muỗng cà phê muối. Và sau đó mình cũng sẽ quậy thật đều để cho cái bột này nó được tan hoàn toàn. Và sau khi xong thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani và nửa muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Tinh dầu lá dứa thì có hai loại, loại này là Buccal Pendant và cái loại này là cái loại Butterfly. Cái loại Buccal này á, thì cái màu nó không có được đẹp nhưng cái hương vị nó thơm hơn. Còn cái loại mà Butterfly thì nó lại cho cái màu đẹp hơn. Nên tùy mọi người thích như thế nào, Dung thì Dung sẽ xài cả hai, mỗi thứ một chút xíu. Và đây là Dung có một cái trứng ở nhiệt độ phòng, Dung sẽ dùng kéo và sẽ cắt và sẽ cho vào đây và Dung sẽ quậy một chiều, nhớ là một chiều từ khi mà mình cho trứng vào ha. Và mình sẽ quậy nhẹ nhàng cho khoảng là 30 giây. Và sau đó mình sẽ rây vào đây là nửa muỗng cà phê bột nổi. Bột nổi này nó là double acting, không có phải là single acting đâu nha. Bột nổi này thì ai cũng có thể có, hầu như tất cả chợ Mỹ đều có bán. Sau đó mình sẽ bọc lại và để cho bột nghỉ ít nhất là 30 phút. Và trong lúc bột nghỉ thì mình có thể bắt đầu chuẩn bị cái nhân dừa và mè. Ở đây Dung có là 60g dừa sợi ở trong đống đá, 30g đường và khoảng 2 muỗng canh cái mè rang, mè đen đó và vani. Bây giờ Dung sẽ rang mè trước. Chảo nóng thì Dung sẽ cho mè vào và Dung sẽ rang cho khoảng là 30 giây. Sau đó mình sẽ cho mè ra. Cái chảo đó khi mà chảo nóng trở lại thì mình sẽ cho hết cái phần dừa sợi vào. Dừa này là Dung mua ở trong đông đá và Dung rã đông. Sau đó Dung sẽ cho đường vào và mình sẽ quậy đều và mình sẽ xào sơ khoảng là 2 tới 3 phút cho dừa nó bắt đầu săn lại thì mình sẽ cho vani vào. Vani hôm nay Dung xài là vani nước nên làm cho cái dừa nó có cái màu hơi nâu nâu. Nếu như mà bạn có cái đường vani thì nó không có làm dừa nó bị chuyển màu ha. Sau đó thì mình sẽ cho mè rang vào và mình sẽ xào sơ thêm 30 giây nữa thì mình sẽ lấy cái dừa ra. Và khi nào mà bột đã nghỉ đủ thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối nở baking soda và 15ml nước. Và bây giờ bột đã nghỉ, hôm nay Dung cho nghỉ tới 1 tiếng đồng hồ. Và sau đó Dung sẽ cho vào và sẽ quậy một chiều. Sau đó nhanh chóng mình sẽ dùng một cái chảo không dính, chảo càng dày thì càng tốt ha. Mình sẽ làm cho chảo thật nóng và khi mà mình cho nước vào thì nó thử là nó có nóng chưa đó. Và khi mà chảo đã nóng rồi thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình, nhớ là lửa trung bình nha. Cái chảo không dính rất là quan trọng. Hôm nay Dung xài chảo mới nên Dung không có cần thoa dầu. Nếu như mà bạn nào xài chảo cũ thì nhớ thoa một lớp dầu mỏng. Và sau đó trong một cái rây mình sẽ đổ xuống giống như thế này, nhớ là lửa trung bình ha. Sau đó mình sẽ lắc
sơ cái thành khuôn, thành chảo để mình tạo ra cái viền đó, giống như ở Việt Nam mà mấy chú bán bánh bò nướng bằng chảo đó, chảo gang đó. Đó, và mình nhớ là bây giờ khi mà nó gặp lửa thì bắt đầu nó nổi bọt. Những cái bọt này đó chính là những cái rễ tre đó. Và tại vì mình không có muốn Dung xài cái nồi ga đó, nên cái lửa nó không đều. Dung sẽ liên tục quay cái chảo của mình như thế này để cho lửa nó được đều. Đó, tại Dung xài chảo lớn nên Dung đổ hết một lần. Nếu như mà bạn nào có cái chảo nhỏ hơn thì có thể chia ra làm 2 lần ha. Nhưng mà nếu như 2 lần thì mình sẽ chia ra cho 1/4 muỗng cà phê muối nở baking soda và 1 muỗng cà phê nước. Và khi nào mà nó bắt đầu nổi bọt này thì Dung sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường. Dung sẽ rải để làm vỡ những cái bọt khí này. Đó, tại hôm nay Dung xài và Dung sẽ tiếp tục quay cái chảo liên tục để tránh nó ở trùng một chỗ đó, thì nó sẽ làm cháy một bên mà những bên khác nó không có đều đó. Đó, và bây giờ khi mà nó bắt đầu nở hết rồi thì Dung mới bắt đầu là đậy nắp lại và sẽ tiếp tục xoay chảo cho lửa nó được đều. Và khoảng 3 tới 4 phút thì bánh của mình đã chín rồi. Tổng cộng thời gian nướng cái bánh này là mất khoảng từ 5 cho tới 6 phút, tùy theo bánh dày hay bánh nhỏ. Và mình sẽ thử nên mình thấy nó có khô ráo như vậy đó là xong rồi đó. Wow, nhìn những cái rễ tre nè, quá trời luôn. Và cái chảo của Dung chảo mới nên rất là dễ dàng để lấy bánh ra. Đó, mọi người thấy không? Và bây giờ Dung sẽ thoa vào đây là một lớp bơ. Đó, mình cho bơ vào đây thì bánh nó sẽ mềm mại hơn và thơm hơn. Đó, mọi người có thể cho bơ tan chảy vào trong lúc bột, nhưng Dung thích làm như thế này thì cảm giác ăn bơ nó ngon hơn. Và bây giờ mình sẽ dùng dao và cắt đôi lại. Wow, nhìn cái bánh quá là hấp dẫn luôn. Nhìn nè, những cái rễ tre quá trời luôn, thấy không? Đó, làm bằng chảo nhưng không thua kém gì mình làm nướng bằng lò nướng cả, lúc nào cũng quá chừng rễ tre. Và bây giờ Dung sẽ cho hết những cái phần dừa mà mình đã chuẩn bị lúc nãy vào. Dung rất là thích ăn cái dừa này với lại cái mè đen, giống y chang lúc mà Dung còn nhỏ ở Việt Nam đó. Và thêm một ít sữa ong thọ nữa, nếu như mà bạn nào thích cái này là Dung làm giống như là những cái chú mà ở Việt Nam bán bằng chảo gang đó. Lúc nhỏ thì Dung sống ở Đà Nẵng nên không biết ở cái vùng miền của bạn như thế nào. Đó, và bây giờ mình sẽ ấp lại. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Bây giờ Dung sẽ cắt ra ha, cho mọi người xem. Mọi người thấy không? Quá chừng rễ tre luôn, rễ tre đầy dãy, ngon lắm. Bánh này làm rất là tiện, rất là thơm và ngon, nên mọi người nhớ thử nha. Chỉ cần một chút bí quyết thì cái bánh bò nướng bằng chảo không thua kém gì với bánh bò nướng bằng lò nướng cả. Rất là nhiều rễ tre, mềm, dai và thơm ngon vô cùng. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và nếu như làm thành công và thấy thích công thức này của mình thì nhớ credit back cho channel của Nguyễn Table. Và đừng quên là nhấn like, share, chia sẻ đến cho người thân và bạn bè. Và đăng ký cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người. Wow, bây giờ thì mình phải thử thôi. Thật ra là thử mấy lần rồi, tại mình làm khá là nhiều lần. Ngon lắm, chúc mọi người thành công. Bye mọi người.